Chào mừng quý vị đã cùng đến với chương trình Người Kết Nối. Lần đầu tiên thì Nguyên Khang cũng xin được giới thiệu đến quý vị, ngồi cạnh của Nguyên Khang là một người kết nối hoàn toàn mới. Đó chính là một người rất là hài hước, vui vẻ, và anh đấy đang chỉnh tóc lại tút tát nhan sắc trước khi được giới thiệu. Xin được giới thiệu nam ca sĩ Hoàng Rapper. Xin chào cả nhà. Bao giờ cũng vậy, những người ngồi kế Nguyên Khang luôn luôn là những người đẹp, và ngày hôm nay ngôi vị người đẹp ấy đã thuộc về Hoa hậu. Đó chính là Nam Vương. Đó chính là Nam Vương Hoàng Rapper. Và ngày hôm nay thì hai người phụ nữ ngồi đối diện của Nguyên Khang đã tạm thời xếp ở vị trí Á hậu 2. Đó chính là diễn viên Cát Tường. Cát Tường xin kính chào quý vị đang theo dõi chương trình Người Kết Nối. Rất buồn là vì ngày hôm nay hai người phụ nữ xinh đẹp lại bị lép vế hơn một người đàn ông. Chị ơi, giờ chị Á hậu 2 rồi, Á hậu 1 đây nè. Á hậu 1 phải để người khác nhận xét. Á hậu 1 xin được giới thiệu ca sĩ Miko Lan Trinh. Quý vị, như vậy với những số đầu tiên của chúng tôi đã đến với đất nước Nhật Bản để kết nối và mang những món quà bất ngờ đến cho những người đang làm việc xa quê hương. Thì ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng đến với chuyến hành trình đến với thành phố Hồ Chí Minh, thành phố mang tên Bác. Và với thành phố năng động bậc nhất và sầm uất này, chúng ta có rất nhiều người xa quê hương của mình đến đây để lập nghiệp và mong sớm tìm cho mình được một cái sự thành công. Và quan trọng hơn hết là có nhiều người, những người trẻ của chúng ta do điều kiện kinh tế khó khăn đã không trở về quê nhà của mình sau nhiều năm. Và chính vì vậy Người Kết Nối hy vọng là một nhịp cầu nối để mang đến những món quà bất ngờ đến cho những người làm việc xa quê hương này. Họ thấy ấm lòng hơn, hạnh phúc hơn, có động lực hơn để tiếp tục mưu sinh. Thực sự là ngày hôm nay có rất nhiều nỗi lo trong em. Cái thứ nhất là thông thường chúng ta sẽ kết nối giữa gia đình với lại những người con xa quê hương. Và người con ngày hôm nay chính là diễn viên trẻ Phạm Hoàng Nguyên. Và Phạm Hoàng Nguyên cũng đang trong quá trình, trong một ngày làm việc đó thì em có nói dối là chúng ta đang làm một chương trình là một ngày với nghệ sĩ với Phạm Hoàng Nguyên, để Nguyên cho em được đồng hành chung với bạn ấy. Cái thứ ba, nỗi lo lớn nhất là không biết bữa nay em có khóc nữa không. Quên, anh cũng quên chuẩn bị khăn giấy. Thưa quý vị, Hoàng là một người rất là tình cảm. Anh ấy ít khi nào rơi nước mắt với những câu... Ôi, em có chuẩn bị khăn giấy rồi hả? Trời ơi, như vậy là hôm nay chúng ta có quyền hy vọng rằng câu chuyện của Hoàng sẽ mang đến những sự xúc động. Bây giờ chúng ta sẽ cùng đến với nhân vật của ngày hôm nay để cùng xem diễn viên trẻ của chúng ta kể câu chuyện thế nào nhé. Xin mời. Và quý vị có thể thấy đây chính là một trong những hiện trường, những cảnh quay trong buổi sáng ngày hôm nay của đoạn phim Gái Xinh Nổi Loạn. Và người đàn ông mặc áo khoác đứng xa xa đằng kia chính là Phạm Hoàng Nguyên. Người đàn ông của lòng tôi. Trời. Dạ, rất là đẹp trai, cao ráo, dễ thương, nhiệt tình, cởi mở. Trời, đáng lý Miko Lan Trinh phải xuất hiện chứ. Em một còi đi đó. Ôi anh ơi, từ từ. Đang đóng phim. Gây ấn tượng mạnh ngay vai diễn đầu tay trong phim truyền hình Quyến Rũ của đạo diễn Trương Quang Thịnh năm 2014. Cái tên trong Phạm chúng Hoàng nói Nguyên rất rõ, đã nhanh chóng tạo được sự chú ý với lối diễn xuất tự nhiên, là của hai gương người mặt chứ diễn không trai phải của một và người một bạn. cá tính nổi bật. Tiếp tục với những bộ phim được khán giả yêu mến, đặc biệt là dự án phim điện ảnh Gái Xinh Nổi Loạn sắp ra mắt. Phạm Hoàng Nguyên, chàng diễn viên trẻ sinh năm 1993 đến từ thành phố Buôn Mê Thuột, đang nỗ lực hết mình để thực hiện và chinh phục thành công với đam mê diễn xuất của mình. Xe chạy lên. Năm vòng rồi nè, hội nghiệp. Ráng lên. Sáng giờ Nguyên chạy được từ đây mới 5 vòng thôi. Cái cảnh này chạy cỡ chừng 50 vòng là mới xong. Đạo diễn mới đồng ý. Khoảng cỡ 48 thôi. 48. Thôi 49 điên xích số đó hơn Để đảm 77 bảo chất 49. lượng cao nhất của bộ phim, đòi hỏi mọi người phải làm việc với cường độ và tinh thần cao nhất là với vai nam chính của Hoàng Nguyên. Đạo diễn khen. Good job, one test. Một test nữa. Rồi, cố gắng lên. Ok, trời ơi, đạo diễn ok, mừng quá. Mừng quá. Trong phim cực lắm quý vị à. Rồi, hôm nay thì Hoàng Rapper sẽ làm một ngày làm việc chung với Nguyên. Thì hy vọng hai anh em sẽ có nhiều kỷ niệm đẹp trong ngày hôm nay. Đoàn phim làm việc căng lắm. Ngày làm việc hôm nay là khoảng 24 tiếng. Vậy hả?
Hôm nay 5 giờ sáng đoàn có mặt thì khoảng cỡ 5 giờ sáng ngày mai mới hấp được. 24 tiếng làm việc liên tục và Nguyên chỉ có chừng vài phút để có thể nghỉ ngơi qua các cảnh quay mà thôi. Và trong phim này là em có thể giới thiệu cái vai của mình trong phim được không? Tôi tên là Phạm Hoàng Nguyên. Vai tôi diễn trong phim là Huy Cường, một nhân vật nhưng mà đóng 2 vai. Vậy là cái cảnh quay bữa nay là xong chưa? Chưa, bây giờ nối cái scene này tiếp mà qua bên kia. Nãy giờ mới có chạy thôi. Vậy hả? Em đã thấy bất ngờ gì anh chưa? Gấp quá đúng không? Dừng lại ok, nhưng mà em diễn nhanh hơn tí xíu. Khi mà em dừng lại á, một nhịp thôi. Em nó không được đó em. Em đã thấy bất ngờ gì anh chưa? Nhưng mà khi em dừng á là em cười mỉm. Em biết không, vấn đề của em không phải là chạy không kịp. Đôi khi cái câu nói của mình thôi thì mình sẽ chờ đợi cái việc sẽ gặp lại. Em đã thấy bất ngờ gì anh chưa? Mặt rất là tươi nha, mệt nhưng mà tươi, thở hổn hển nha, mồ hôi cho anh nha. Em đã thấy bất ngờ gì anh chưa? Chúng ta vừa gặp một nhân vật mà Nguyên Khang thấy là bạn này có khá là nhiều điều mà chúng ta có thể thảo luận. Đầu tiên là Nguyên Khang rất tiếc là tại sao Miko Lan Trinh lại không có tên trong danh sách của những người kết nối được đồng hành cùng với một chàng trai có lẽ chiều cao 1m8, cơ bụng thì 6 múi hấp Chưa dẫn. có bạn gái nữa đúng không anh? Dạ chưa có bạn gái. Thấy chưa, tự nhiên ekip lại kêu là Lan Trinh ơi em sẽ đi làm kết nối cho một nhân vật rất đẹp trai, mà sau đó ngày đầu tiên là đi qua nhà bạn gái của người đó. Rồi tự nhiên trong khi nhân vật là mà không có bạn gái thì lại là kêu anh Hoàng rapper, sao kỳ vậy? Đó là Em nhớ rồi. anh biết. Em có tặng quà Tết cho đạo diễn. Đúng rồi. Em để ý nha, ai có tên Nguyên đẹp trai hết, tài giỏi hết. Đúng rồi. Ha, Em cũng bên Nguyên hả? không có. Về bởi Em vậy bạn anh á. ai anh cảm ơn anh cảm ơn. Dạ. Nhưng mà cái nhân vật này á, sẽ có là nhiều cái câu chuyện mà Nguyên Khang hơi thắc mắc một chút là chàng trai này có rất là nhiều điều để có thể vụt sáng trở thành ngôi sao. Ngoại hình nè, cách diễn nè, rồi cái tính cách bạn này cũng rất là hòa đồng và thân thiện nữa đúng không ạ? Tới thời điểm này em được diễn vài bộ phim đóng vai thứ thôi thì em thấy cái quãng thời gian mà mình chờ để đóng phim á là mệt kinh khủng. Em không biết là vai chính thì có thể là sẽ có mệt kiểu khác. Thì bạn này đóng 24 giờ liên tục đó. 24 giờ liên tục Vai đó. thứ á, thì là mình cũng không thể nào sắp xếp được lịch rõ ràng với đoàn phim là mấy giờ, chính xác mấy giờ để làm việc cho tôi. Hoặc là show diễn của ca sĩ thì có thể chạy chương trình xong rồi có mặt trước giờ diễn là nửa tiếng đồng hồ là được rồi, trong khi đóng phim thì khác, gian nắng gian gió. Và một cảnh mình có thể coi rất là đơn giản trên phim thì phải quay rất là phức tạp và nhiều góc máy, chứ không phải là phụ thuộc vào trình độ của diễn viên không nữa. Phim truyền hình đã vậy rồi mà phim nhựa, trời ơi, đóng chắc chắn là sẽ rất là vất vả. Nhưng mà có thể thấy là cái công việc diễn viên nó vất vả nhưng mà nhiều người rất là đam mê. Có những cái trường đoạn này quay nhiều lần họ cảm thấy cực, chứ những trường đoạn ví dụ như là hôn nhau hay gì vậy đó, như Lan Trinh thì lại rất là thích. Lan Trinh rất là thích những cái trường đoạn mà như vậy. Để cái này chị Tường chia sẻ. Chán luôn hả? Chị Tường chia sẻ cho khán Bội giả lắm biết. á, anh nghĩ anh hung mà giữa 1000 ánh mắt người cứ chăm nhìn vô rồi đồ anh khó chịu, bực bội lắm luôn á. Nhiều người cứ nghĩ hung như chắc sướng lắm. Trời ơi nó căng thẳng. Mà chưa kể rủ cái diễn viên bạn á là chuyện mình thích không nói gì. Nhiều khi người mình không ưa nữa mới gây lộn sao rồi vô phải diễn tình cảm với nhau, trời nó bực mình. Để chứ quý vị hiểu vấn đề là đối với một người diễn viên á, nếu mà có ngoại hình đẹp, ví dụ như là bạn Nguyên rất là đẹp trai, cũng là có năng lực, có tài năng, nhưng mà chưa hẳn như vậy là đã đủ. Đối với nghệ thuật á, mà muốn được nổi tiếng hoặc muốn khán giả đón nhận nó còn có cái duyên nữa, cái duyên với nghề. Thì là cái thứ nhất. Cái thứ hai á, muốn giống như Miko Lan Trinh nói cũng đúng đó. Đóng phim cái diễn viên nó giống như cái nghề rồi, phải có cái nghiệp. Nếu mình có cái nghiệp á, thì mình mới chịu đựng được, chứ không á, mình không có chịu đựng nổi đâu. Tại vì mình làm á, mình không bao giờ mệt, nhưng mà chờ đợi rất mệt. Và chỉ có những cái người mà người ta sống với cái nghề đó, người ta đam mê với cái nghề đó thì người ta mới quen cái cảnh đó. Còn kêu một người bình thường mà đến xem, hay là ba mẹ hay tất cả người thân mà dẫn theo đến đoàn phim coi một ngày là người ta chạy mất dép. Tại người ta không thể nào nghĩ rằng diễn viên tưởng đâu là sung sướng cực lắm. Nhiều khi ăn bờ ăn bụi, ngồi lề đường đi quay cả ngày 24 tiếng, đâu phải lúc nào cũng quay. Tại vì bạn Nguyên bạn nói là hôm nay bạn quay 24 tiếng, có nghĩa là lịch trình của bạn nó phải làm việc suốt 24 tiếng, chứ không có nghĩa là bạn phải standby, phải chờ 24 tiếng kêu là có mặt, chứ không phải 24 tiếng lúc nào cũng đứng diễn hết.
Mà cái lúc đó ví dụ buông ra một cái là chỉ cần có cái ghế dựa là nhiều khi ngủ khò khò khò, thậm chí đi vệ sinh cũng không có chỗ đàng hoàng để đi, nhiều khi thay đồ cũng phải thay tạm bợ che lại ở ngoài đường mà thay. Có nghĩa là nghệ sĩ, người diễn viên họ rất là cực, phải có cái nghiệp với cái nghề diễn thì mới có thể đeo đuổi cái nghề đó được. Thưa quý vị, như vậy chúng ta cũng thấy là hành trình đến với thành phố Hồ Chí Minh để thực hiện cái niềm đam mê của mình nó không dễ dàng đối với chàng trai trẻ đầy tài năng như là bạn Nguyên. Và chính vì vậy chúng ta hãy cùng theo dõi xem bạn ấy đã sống với niềm đam mê của mình như thế nào nhé. Tranh thủ thời gian nghỉ giữa hai bối cảnh của đoàn phim, người kết nối đã có dịp trò chuyện cùng Hoàng Nguyên. Khi tham gia bộ phim này, cái cảm giác của em như thế nào? Khi lên casting á thì em vẫn cảm giác á là hơi xa cái nhân vật với mình á, nó không gần nhau lắm. Lúc mà đọc chỉ khoảng 1-2 phân cảnh á thì cảm giác vậy. Sau khi được đọc hết kịch bản á thì thấy mình với lại nhân vật á nó rất gần nhau và rất vui vì điều đó. Khi nó là mình á thì mình không phải cố diễn hay là cố gắng vào vai, mình chỉ cần là mình. Anh để ý là em rất có duyên với đạo diễn anh Thịnh đúng không? Lần đầu tiên em đóng phim là năm thứ 2 của trường đại học sân khấu điện ảnh thành phố Hồ Chí Minh. Là em Ủa, có học trường sân khấu ra luôn hả? Chính truyền hình 39 tập. Có lần á em diễn hay là làm bất cứ gì đó em cứ sợ xấu. Mình phải cố gắng được trai. Nhưng ở mặt bé này có vẻ vô phản diện nó hợp ngầu hơn. rồi này kia đẹp trai. Em nói vậy anh tuổi thân á Nguyên. Xong rồi cái anh nói á, nếu mà vì mày đẹp á thì tao không mời mày. Đừng có nghĩ. Khi mà chỉ cần em làm tốt, em diễn tốt thì cái bên ngoài á người ta không còn để ý tới nữa, người ta nhìn cái bên trong. Chính xác. Nhưng mà rõ ràng cái khả năng, sở trường và năng khiếu của Nguyên rất là tốt nên mới có duyên với điện ảnh rất là sớm như vậy. Những thứ em có bây giờ á thực sự nó gần như là may mắn. Mà nếu mà dùng từ may mắn để có ngày hôm nay á thì cũng không đúng. Đúng rồi, còn phụ thuộc nhiều yếu tố khác nữa. Có tài anh. Mình có tài, bắt buộc phải có rồi. Khả năng ăn nói của em cũng không tốt cho lắm. Trong suốt quá trình đi đóng phim vậy á, cái thời gian em dành cho gia đình có nhiều không? Rồi em đẹp lái, nhưng mà cố lái qua gia đình. Rất hiếm anh. Chỉ có Tết em mới về thôi. Mẹ em thì mở một quán cà phê cốc, còn ba em thì chạy xe tải. Mẹ thì mẹ hay khắt khe cái chuyện đi đứng giờ giấc tất cả mọi thứ. Còn ba thì cái đó thì rất thoải mái. Nhiều khi ba mẹ cũng phụ thêm một phần nào đó về cái sinh hoạt ăn xài trên này. Nhưng mà ba mẹ vẫn chưa bao giờ phàn nàn về bất cứ việc gì của em. Nói về bản thân em á, điều mà tự hào nhất của em đó là ba mẹ em, chứ không phải là tự hào về nghe xong câu đó giống bài này ôm hy vọng một ngày nào đó tôi tự hào về tôi có một chỗ đứng vị trí nào đó trong nghệ thuật. Như vậy Nguyên có tính là khoảng chừng 5 năm nữa đi, cái độ tuổi 30 cái tâm lý nó sẽ khác và cuộc sống cơ ngơi sự nghiệp của mình sẽ khác nữa. Thì Nguyên nghĩ lúc đó mình đã có đủ khả năng để chăm lo hoàn toàn 100% cho ba mẹ chưa? 5 năm thì dài quá không? 2 năm nữa. 2 năm tự tin lắm. Em đạt rất được hay. 2 năm tới á là em vậy. đưa được ba mẹ lên Sài Gòn ở Cúc Giang. Ở chung với em thì lúc đó em tự mua nhà hay là em sẽ thuê một chỗ thật là khang trang cho ba em ở? Mua thì chắc em mua không nổi đâu. Nghiêm túc, nhà Sài Gòn nếu bản thân em là mua không nổi. Em vẫn có thể mua căn nhà với một nửa tiền thôi, còn nửa sẽ trả góp. Cũng được, rất tốt. Ủa, nhà em là có một mình em hay là còn có anh chị gì không? Nhà em là ba mẹ, rồi có một chị đầu. Chị đầu có gia đình rồi và 2 cháu. Còn anh giữa thì tên thiệt của em á là Phạm Bảo Hoàng Tiền. Phạm Hoàng Nguyên á là tên Nguyên là tên của anh em. Sau khi anh em mất á, thì em mới lấy tên Nguyên. Như vậy là em rất thương anh của em đúng không nào? Có thể nói từ những gì mà thời điểm này em còn nhớ thì hai anh em chưa bao giờ to tiếng với nhau. Cái thời gian lúc mà anh Nguyên mất á là khoảng thời gian chuẩn bị bấm máy phim của anh Thịnh. Ồ vậy luôn hả? Là phim đầu tay. Căng thẳng tâm lý lắm. Mơ ước của em á là được xuất hiện trên TV. Mà trước cái TV đó là có ba mẹ, anh chị em mình ngồi đó coi mình trên cái TV và có mình ngồi đó nữa. Đó là mơ ước của em nhưng mà không kịp. Buồn ha. Làm cách nào để em vượt qua được cái áp lực tâm lý đó để em có thể diễn xuất tốt bộ phim đầu tay đó? Lúc mà em cảm giác là mệt mỏi suy sụp
thì gia đình em ủng hộ về mặt tinh thần tất cả mọi thứ. Rồi sau đó đi làm á thì em cũng mệt mỏi, nhưng mà cũng cố gắng vượt qua nó. Rồi cứ quên từ từ, cố gắng làm cho nó quên. Ngày hôm nay là anh có nhiệm vụ là theo để đồng hành một ngày làm việc của em. Nhưng mà ekip chương trình cũng đã chuẩn bị một phần quà. Thậm chí phần quà này anh cũng chưa được xem luôn. Em xem thử nha. Em thấy quen thuộc không? Lúc nhỏ Nguyên là một cậu bé như thế nào luôn? Nói chung là nó cũng nghịch vậy đó, nó nghịch nhưng mà nghịch ngoan, là nó tình cảm lắm. Coi phim mà những cái đoạn nào mà thảm rồi khóc là lúc nào cũng mang cái khăn theo vô để mình nằm coi phim khóc hết. Hay khóc lắm. Hồi nhỏ nó hay coi phim tình cảm lắm. Tình cảm là cứ coi xong rồi thì cứ vô lén lén vô, ủa chứ cái gì vậy? Khóc hả? Là anh nằm quẹt khóc. Mà nói chuyện ngọt đó là nó ngồi nó nghe nó khóc. Mà nói chuyện cọc với nó là nó đứng dậy đi nó không nghe. Tính vậy đó. Vì lúc nào đó ông ôm mẹ nói mẹ yên tâm đi, mẹ đừng có lo gì con hết á, mẹ chỉ lo cho ba với là cháu ở nhà thôi, mẹ đừng có lo cho con. Thật sự ra là lúc nào cô cũng lo hết. Lớn vậy chứ mà cô vẫn thích chăm sóc. Dù con lớn như vậy nhưng mà về tới nhà cô vẫn chăm sóc từng ly từng tí. Thật sự muốn nó ở nhà rồi buôn bán rồi kinh doanh trong gia đình, nhưng mà giờ cái ước vọng của nó muốn vậy thì giờ cô cũng chiều, cô để cho đi, nhưng mà cô chỉ 50-50 thôi. Nói với làm cha làm mẹ sao không sợ, khi con được xa nhà được. Với hai nữa sống trong cái ngành giải trí này nó đâu phải như là cái gì đâu, mà nó nhiều mặt lắm, nó hư trong đó làm sao mình biết hết được. Nên thôi cứ tới đâu mình đề phòng tới đó, chứ giờ mong nó vậy. Nhưng mà khi nhận xét qua con thấy nó được cũng vững vàng gì cũng mừng cho nó. Cô cũng thường hỏi thăm lắm. Mỗi khi đi học về tối hai mẹ con nói chuyện với nhau, nó nói là con làm cái này được, con làm cái kia được, rồi con học như thế đó. Rồi cô cũng khen con, cô nói con là ngoại hình con, nói chung là nó nói là tự hào ngoại hình con đẹp. Nói chung là nó nổ lắm đó, nó cũng nổ. Nó nói là trong trường coi như là ngoại hình con đẹp. Ví dụ như trong cái lúc tắm thay đồ hay là ví dụ như sửa soạn á, nó làm ra mình nó cái nghĩa là trong cái cái dạng giống như giới người mẫu đó vậy á. Lúc trước á là thầy hỏi vậy đó, con chị đi học cái gì, cho nên là chị không có nói là học bên sân khấu điện ảnh, chị cứ nói học đại học ở Sài Gòn vậy thôi. Chừng sau này là coi như là ra phim rồi á, thì thầy mới nói là trời ơi, xưa nay con học sân khấu điện ảnh mà chị qua giấu, bây giờ coi như xuất hiện ở trên TV rồi, chị Hoa mới công nhận đó là con trai chị hả? Đó. Nếu mà ngồi nói tình thiệt mà khi chỉ nó là con của mình, người ta không tin. Ví dụ mình đi xe như nè, thì ngồi chơi lên nói thí dụ ra vô tình vô đang coi chỉ, nói con tao á, giỡn á chú có giỡn à. Dạ, mỗi lần chở mẹ đi chợ khoái lắm. Vậy hả? Con trai tôi đó. Diễn viên đó. Diễn viên đó. Con ba bà qua, con ba bà qua. Nguyên có giờ làm cho cô buồn, cô khóc hay là cô giận gì Nguyên? Không, nó không làm gì cô buồn hết. Con của cô là nói chung là ngoan. Rồi cô nói xa nói gần thì nó hiểu và nó nghe hết. Chứ còn Nguyên làm cho cô buồn thì ít khi làm cho cô buồn. Chỉ có một cái nó quá vội, có nghĩa là mọi việc gì cũng cứ cho ta là nắm trong vòng tay sẽ làm được và tự cao thôi, chứ sợ gì đó thôi. Ví dụ như đóng một phim người ta đưa kịch bản coi quay xong hết, cái này nó nắm trong vòng tay thì là cái điều đó là như chú không chịu. Cái hồi nó còn nhỏ mà nó rất là ngoan, mà nó bố trai lắm kìa, không phải như bây giờ đâu. Cái nó đi qua nhà cô nó chơi, mà thậm chí xã hội nó không có lòng tự trọng nha. Cái tới giờ ăn cơm cái nó bỏ nó về,
Cái hỏi chứ sao cái về hỏi chứ sao con ở ăn cơm với cô Hạnh mà con ăn cơm mà cô về bị hồi nhà bắn căng tin nhà trường mà. Cái nó nói bà nội mình có phần của mình, phần của gia đình của Hạnh mà mình ở mà ăn thiếu tiêu chuẩn làm sao, lịch sự cỡ đó đó. Hello cháu, bà nội nè em, cố gắng nha, bà nội chẳng biết gửi gắm gì mà nội tin tưởng lại cháu nha, mọi việc của nội cháu hết ngàn tương lai sáng lạng hay cái gì tất cả những gì về sau trong dân là dần dần tất cả đều cháu quyết định nha, thôi cố gắng. Nguyên, mẹ mong muốn con trước tiên là người tốt. Con là một người tốt trong gia đình của mẹ. Mẹ thấy con là ngoan, hiền. Đối với mẹ là con là người tốt, con rất là dễ dạy. Mẹ nói ít, con hiểu nhiều đó. Mẹ nhìn thấy đó. Riêng mẹ thì mẹ lúc nào cũng thương con, cầu mong cho con trở thành một người tốt, thành đạt. Ở xa mẹ, con phải ngoan. Có gì thì buồn thì con cứ điện thoại tâm sự với mẹ. Mấy tháng nay thì con không về, thì sẵn hôm nay con đã tâm sự nói chuyện với con thì cũng như ý của ba, nhưng mà ba chỉ có muốn có một cái động viên và khuyên con đi trong cái xa nhà thì thôi, tự mọi việc thì tình thương tình cảm của bố mẹ cũng đều dành cho con hết. Thì trong lúc này chỉ có lời khuyên nhất là con xa nhà cửa thôi, tự hãy giữ lấy mình để cho làm một người tốt. Tất cả những việc gì thì mình hãy ngó trước dòm sau để đắn đo mọi việc suy nghĩ để làm những việc cho nó thành công. Ba mong con giữ gìn sức khỏe. Anh tưởng đây ba mẹ anh luôn á. Nhưng mà đây là một món quà do ban biên tập của chương trình muốn gửi tặng đến em, thay cho một lời động viên, một nguồn sức mạnh vô hình mà nó không quý giá hơn hiện kim nó nhiều, đúng không nào? Nhân tiện đây Nguyên xin cảm ơn chương trình đã bỏ công sức ra chuẩn bị và làm món quà này cho Nguyên, rất ý nghĩa. Những yêu thương từ gia đình, hy vọng Hoàng Nguyên sẽ có thêm động lực trên hành trình thực hiện ước mơ của mình. Thật sự là những chia sẻ vừa rồi của gia đình bạn Phạm Hoàng Nguyên, chúng ta có thể thấy được đồng cảm rất là nhiều với rất là nhiều người, đặc biệt là những người con xa quê. Và những cái chia sẻ đó khiến cho chúng ta cảm thấy là anh bạn Phạm Hoàng Nguyên này là một con người rất là cá tính và cá tính rất là mạnh. Nhưng mà qua đây thì chúng tôi cũng thấy là những bậc làm cha làm mẹ thì cũng nên để cho con mình tự quyết định cuộc đời của mình. Bởi vì đôi khi chỉ có con của mình mới hiểu rõ cái khả năng của mình đến đâu. Và cái chàng trai này rất là may là cá tính rất là mạnh, đã chứng minh cho ba mẹ thấy là con có thể làm được cái điều đó. Và cũng rất là hay là trong câu chuyện này thì ba mẹ của Hoàng Nguyên cũng đã rất là ủng hộ, âm thầm ủng hộ anh ấy, đúng không ạ? Nhưng mà Trinh nghĩ như thế nào khi mà bạn ấy quyết định đặt cái nghệ danh là tên của người anh đã mất của mình thay vì lấy cái tên mà ba mẹ đã đặt cho bạn ấy? Em đúng rồi, đấy là một cái hành động rất là ý nghĩa và có thể bình thường khó nghĩ ra, nhưng mà đây là cũng là một cái cách rất là riêng của Hoàng Nguyên đã chọn để luôn luôn nhớ và yêu thương người anh của mình. Nguyên chia sẻ là theo trí nhớ của Nguyên có nghĩa là từ khoảng 3-4 tuổi tới bây giờ là chưa bao giờ gây lộn, cãi lộn nhau. Cái điều này rất là hay. Nhưng mà một mối quan hệ anh em gắn bó mật thiết như vậy mà lại dẫn đến bi kịch là người anh mất ngay lúc mà Nguyên chuẩn bị đóng cái bộ phim là cái ước mơ đầu tiên. Và đặc biệt con của anh thì Nguyên đứng với vai trò là chú á, cũng xưng hô là cha với con luôn. Nhận cháu của mình làm con luôn, mất cha còn chú mà anh. Nhưng mà vừa mới nghe được cái thông tin đó là em rất ấn tượng về anh chàng này. Tức là người đây là một người sống rất là tình cảm, đúng không ạ? Trách nhiệm. Bây mình nói về cái tính cách á, cái kiểu mà thể hiện ra bên ngoài Tường rất thích
cái bạn này, tại vì cái kiểu bạn Tường thích như là cái kiểu như hơi lông ngông đúng không chị? hơi lông ngông, hơi bất cần. Gu Cái vẻ của mặt chị. tôi không biết là những cái phim của cá anh tính. bạn này đóng á, là bạn đóng thể loại chính diện hay phản diện, nhưng mà riêng cá nhân của như Tường thì Trường thấy là anh rất là hợp những vai phản diện hơn, bởi vì cái cách trong cái đời sống khi mà tiếp xúc nói chuyện với Hoàng á, thì cái kiểu cũng vậy, rất là phớt lờ, cái cười của anh, cái nước mắt chảy á. Không phải người đàn ông vậy là không có cảm xúc, đầy cảm xúc, miệng vẫn cười, cơ mặt nó cái gì đó nó vẻ nó hơi ngông nghênh nhưng mà nước mắt vẫn lăn chảy. Tự nhiên cái hình ảnh nó Tường thấy nó đẹp, nhưng mà Tường nghĩ anh chàng này chắc chắn sẽ nhưng tỏa mà sáng. chính vì điều đó chắc mà chắn sẽ tỏa sáng. nó là cái điểm mà ba mẹ của bạn Nguyên cũng cực kỳ lo lắng, tức là con có tài nhưng mà con lại rất là tự tin. Và cái sự tự tin đó lại là một cái điều rất là nguy hiểm trong cái câu chuyện đó, thì bố mẹ cũng nhận ra được đó. Đó là một cái sự nhược điểm của bạn, tại vì bạn quá trẻ đi của những cái câu của mẹ nãy nó nổ lắm. những cái lo lắng sẽ bị sa ngã vào giới showbiz, đúng không ạ? Ba mẹ rất là lo lắng về cái chuyện đó, nhưng mà Hoàng tiếp xúc với bạn ấy thì Hoàng có nghĩ là bạn này là một người có kiên định và sẽ tránh xa được những cái cám dỗ của hào quang nghệ thuật hay không? Mặc dù là không tiếp xúc nhiều với Nguyên, nhưng mà chỉ qua những hành động nhỏ thôi. Thí dụ như là đi uống nước thì sẵn sàng mua nước để mời cho tất cả mọi người trong ekip này. Rồi có những hành động nhỏ tức thôi. là ga lăng đó. Dạ, biết chăm sóc và nghĩ cho người khác. Sao Trinh? Cái gì nữa? Sao nữa vậy Trinh? Giới thiệu cho em hả? Rồi. Cái điểm mà nói là trong vòng bạn nói 5 năm thì bạn ấy nói là 2 năm. 2 năm thôi. Chỉ 2 năm sẽ rước ba mẹ lên. Đúng. Rất kiên định. Là đây rõ ràng một người đàn ông rất là bản lĩnh. Và đón và dự định là sẽ mua một cái căn nhà để mà đón ba mẹ lên, nếu mà không mua được thì trả góp 50%. Người ta đâu có ảo tưởng đâu, người ta rất là thực tế chứ bộ. Em muốn góp với Trinh anh hiểu cái tình cảm và cái sự ủng hộ của em đối với bạn Nguyên, nhưng mà em hãy để cho được 50% lại. Thưa quý vị, như vậy là chúng ta sẽ đón theo dõi vào tuần sau để xem cuộc trò chuyện giữa hai cha con sẽ mang lại cảm xúc như thế nào nha. Nó phải thuyết phục chú ra sao nữa. Trời ơi em khổ. Mà nhìn người kết nối này tôi thấy lo lắm. Cái cảm xúc còn nhiều hơn cả nhân vật nữa. Trời ơi, chưa gì nhân vật khóc 1 mà ông khóc 10. Thưa quý vị, như vậy chúng ta sẽ cùng hẹn gặp nhau vào tuần sau vào 22 giờ 45 phút thứ Tư hàng tuần trên kênh HTV7 nha. Và số hotline 0919 435 550 sẵn sàng đón chờ những cuộc gọi của tất cả quý vị khán giả gửi về cho chúng tôi. Và quý vị cũng có thể theo dõi lại chương trình trên kênh YouTube MCV Media hoặc là HTV Entertainment. Để gửi thư về cho chúng tôi thì có những địa chỉ sau: email người kết nối @mcv.com.vn và fanpage mang tên là Người Kết Nối. Thưa quý vị, như vậy là cuộc gặp gỡ cùng với chàng trai đẹp trai, một diễn viên trẻ đầy triển vọng đang sinh sống lập nghiệp tại thành phố Hồ Chí Minh của chúng tôi đến đây sẽ tạm khép lại. Rất nhiều cô gái trẻ đang ngồi chực chờ ở màn hình để chờ theo dõi cuộc gặp gỡ vào tuần sau của anh ấy, nhưng mà thời lượng đã hết rồi, cho nên chúng tôi sẽ hẹn gặp lại vào tuần sau nhé. Và chúng ta chắc chắn sẽ thấy một bộ đồ sa rê dài 18 thước của một cô gái đang ngồi trong trường quay để chuẩn bị sẵn sàng gặp Hoàng Nguyên vào tuần sau. Còn bây giờ xin kính chào và hẹn gặp lại.